100 lần không thấy đáng, nhiều khi mình thấy bị vô nghĩa. Hôm trước thì mình có đăng một cái video về cách mình đã chọn ngành năm 18 tuổi thì mình cũng thấy là có sự hưởng ứng nhất định của các bạn, nên là hôm nay mình sẽ lên một video review ngành quản trị kinh doanh quốc tế và trường đại học ngoại thương cơ sở 2 thành phố Hồ Chí Minh. Hy vọng là video này sẽ có ích với những bạn đang hứng thú trong cái ngành này cũng như là ở trường đại học ngoại thương. Thì một xíu, mình tên là Thảo, mình học lớp K59 CLC1 ngành quản trị kinh doanh quốc tế, chương trình chất lượng cao của trường đại học ngoại thương ở thành phố Hồ Chí Minh. Ngày trước thì gọi là trường đại học ngoại thương cơ sở 2, bây giờ thì hình như là đổi là phân hiệu thành phố Hồ Chí Minh. Mình tốt nghiệp loại giỏi với GPA 3.29 trên 4.0. Ngày trước thì lý do mình chọn ngành mình cũng đã chia sẻ ở trong cái video mà cách mình chọn ngành và chọn trường ở tuổi 18. Xác định là mình sẽ học bên khối ngành kinh tế. Thì khối ngành kinh tế sẽ có hai trường khá là nổi ở phía Nam, đó là trường đại học ngoại thương và trường đại học kinh tế. Thì trường đại học ngoại thương lấy điểm cao hơn, thì mình nghĩ là chắc là với điểm cao hơn thì trong đó môi trường sẽ có rất là nhiều người giỏi. Vậy nên là mình chọn trường đại học ngoại thương. Và lý do mình chọn ngành quản trị kinh doanh một phần là mình cũng muốn sau này sẽ có một cái doanh nghiệp nho nhỏ. Thứ hai đó là ngày đó thì kinh tế đối ngoại là cái ngành rất là nổi tiếng của trường đại học ngoại thương, và mình thấy là ai cũng đổ xô và học kinh tế đối ngoại, nên là mình quyết định thôi ai cũng học kinh tế đối ngoại thì mình không học kinh tế đối ngoại nữa. Còn ngành tài chính thì mình thấy là thôi vô đại học rồi học toán quá nhiều nữa, nên cuối cùng là mình chọn học ngành quản trị kinh doanh quốc tế. Một lý do chọn ngành cũng hơi vô tri. Câu trả lời của mình là không. Trước là mình năm 2020 thì mình đậu với phương thức 2 là xét học bạ kèm với chứng chỉ tiếng Anh, với điều kiện là hai môn mình xét tuyển chính lúc đó là mình xét môn toán và môn lý theo khối ngành A1 thì phải có trung bình 3 năm nha, 3 năm 10, 11 và 12 trên 9.0, mà lúc đó đã là học kỳ 2 của lớp 12 rồi. Và chứng chỉ tiếng Anh của mình là 6.5. Thì sau khi quy đổi điểm của môn toán, môn lý và chứng chỉ tiếng Anh thì mình đủ điểm đậu và mình đã trở thành sinh viên của trường đại học ngoại thương thành phố Hồ Chí Minh khi mà mình thi đại học. Còn đây là điểm thi đại học của mình. Tại vì trước đó thì mình không biết là có phương thức xét tuyển học bạ, nên là cứ cố gắng để học tốt để mà thi để học điểm cao thì có hẳn 0.25 điểm ưu tiên khu vực 2. Còn về phương thức xét tuyển của năm 2026 thì mình có tìm hiểu và mình sẽ để ở đây, cũng như là để phần link ở phần mô tả thì mọi người có thể tìm đọc thêm. Bây giờ chuyển sang review trường. Tổng diện tích của cái cơ sở 2 ở trên đường D5 ở Bình Thạnh á, là 0.5 hecta, 0.5 hecta tức là rất là nhỏ và chỉ có 2 cái thang máy thôi, nên là những giờ cao điểm mà đi học thì bạn xác định là sẽ đi bộ. Được một cái là tại vì trường nhỏ nên là mọi người sẽ không đi lạc đâu. Về cơ sở vật chất thì mình thấy là cũng tốt, phòng học sẽ không quá lớn đâu. Lúc mình học thì lớp ban đầu là tầm 70 sinh viên, sau đó thì mọi người cũng nghỉ bớt, nhưng mà những phòng học thì cơ bản là cũng không quá to, cũng không quá nhỏ, đáp ứng được với cái nhu cầu đó. Rồi cũng có máy lạnh rồi máy chiếu. Nói chung là về cơ sở vật chất thì mình cảm thấy tốt. Và văn hóa thì thật ra trường cũng không quá là chăm sóc sinh viên lắm đâu, nhưng mà được cái là ngày Tết thì trường có gửi lì xì cho sinh viên. Mình nhớ là hồi đó là 100.000, không biết là sau này thì bao nhiêu. Ở trường đại học ngoại thương thì mình sẽ có chương trình học trao đổi, là chương trình mà mình sẽ sang học ở trường nước ngoài, thì cái này mình cũng đã tham gia và mình thấy cái chương trình này cũng khá là thú vị. Và ngoài ra thì học ở ngoại thương thì mình có thể sẽ chuyển đổi giữa 3 cơ sở. Ví dụ như mình học ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng mà năm 2 mình muốn chuyển sang Hà Nội học thì mình vẫn có thể chuyển sang Hà Nội hoặc là chuyển sang cơ sở Quảng Ninh. Thì mình thấy cái này cũng tốt, cũng khá là hay nếu như bạn muốn trải nghiệm thêm. Về học phí thì ngày trước theo mình nhớ là một tín chỉ của mình là khoảng 1 triệu hay là 1 triệu mà tăng lên 7% gì đó, thì sau này mình nghĩ là cũng có tăng thêm một xíu. Và mình học 35 hay 36 chỉ gì đó, đó là tổng toàn bộ học phí của mình. Thì mình thấy cái giá này so với 4 năm đại học thì cũng tương đối không thấp nhưng mà không cao. Và đặc biệt ở ngoại thương thì bạn sẽ có 1 tỷ cái hoạt động. Có thể tóm gọn trong một câu mà một người anh của mình đã nói là trường mình không khuyến khích sinh viên học mà trường mình khuyến khích sinh viên làm cái gì đâu. Câu này là mình đã nói giảm nói tránh. Tức là ở trường thì có rất là nhiều câu lạc bộ cũng như là rất nhiều hoạt động của trường, thì cũng không tới 1 tỷ mà mình nghĩ là có thể là vài trăm hoặc là
1.000 hoạt động một năm, rất là nhiều nếu mà tính cả các hoạt động của câu lạc bộ nữa. Sinh viên cũng khá là năng động nên là mọi người cũng sẽ làm rất là nhiều hoạt động này kia. Việc học rất là ít được đề cập ở đây. Tại vì sao ta? Giống như là mọi người thường mặc định là sinh viên ngoại thương là giỏi sẵn rồi, nên là việc học thì kiểu gì cũng sẽ được đảm bảo ấy. Nên là mọi người rất là ít đề cập tới cái việc học. Và ở ngoại thương thì học bổng, ngoài việc đạt GPA cao thì phải có điểm rèn luyện. Và mình không thích làm nô lệ điểm rèn luyện, nhưng mà một trong những lý do mà khiến mình không muốn cố gắng để đạt được học bổng là vì cái điểm rèn luyện đó. Mình cảm thấy là để mà có được điểm cao thì nó còn dễ hơn so với việc là đạt được cái mức điểm rèn luyện ở mức xuất sắc. Theo như mình nhớ là 4 năm đại học của mình là 8 kỳ, thì chỉ có duy nhất một kỳ là mình có điểm rèn luyện ở mức xuất sắc thôi, vì còn lại đều mức giỏi. Tức là nếu như điểm GPA của mình ở mức xuất sắc và điểm rèn luyện của mình ở mức giỏi thì tính tổng lại cái mức để xét học bổng của mình chỉ là mức giỏi thôi. Thì kiểu với cái lý do đó mình thấy siêu nản, là mình thôi từ chối, thôi tôi thà tôi đi làm thêm chứ thôi chậm hay là làm cái gì đó, chứ tôi không muốn phải kiếm học bổng đâu, kiểu mệt mỏi kinh khủng luôn. Và giáo viên của trường thì mình thấy giáo viên của trường thường khá là trẻ nha. Về phát âm tiếng Anh thì cũng hên xui, cũng tùy, không phải là ai cũng có tâm. Mình học cũng nhiều giáo viên mình cũng học 2-3 lần, không phải ai cũng có tâm nha. Nhưng mà trường hợp mà bị đì thì mình chưa có gặp. Mình thấy điểm sáng ở giáo viên của trường mình đó là hầu hết các thầy cô đều làm doanh nghiệp hay là tham gia một cái vai trò nhất định gì đó trong gia đình cố vấn hay là sao đó, nên là cái góc nhìn của thầy cô rất là thực tiễn. Về ngành học thì là mình học ngành quản trị kinh doanh quốc tế. Thì ngành này là học gì? Mình sẽ học những khía cạnh của doanh nghiệp, và sau khi mà mình hoàn thành được cái bằng cử nhân thì phần nào đó mình hiểu được các doanh nghiệp vận hành. Mình sẽ học về như là về tài chính nè, mình học về nhân sự, mình học về marketing, mình học về vận hành, học về thương mại quốc tế, mình học về luật. Mình sẽ học tổng quát và rộng như vậy, và mình nghĩ là cái này nó đặc biệt rất là phù hợp với những ai là muốn start up, tại vì nó học rộng và bao quát như vậy nên thật ra nó sẽ không sâu một mảng nào cả, nhưng mà bù lại vì học rộng nên là mọi người có thể đi làm được rất là nhiều mảng. Mọi người có thể làm marketing tại vì cũng có học marketing, có thể làm xuất nhập khẩu tại vì cũng có học về xuất nhập khẩu, có thể làm về tài chính, tức là học rộng nên là làm cũng được nhiều. Thì theo mình cảm thấy là ở ngoại thương nếu mà để đạt được xuất sắc thì sẽ khó, nhưng mà nếu mà đạt được GPA ở mức giỏi thì không khó lắm. Có một cái là ở trường học ngoại thương thì sẽ không có chấm lẻ, ví dụ như sẽ không có B cộng là 3.5 mà chỉ có là 3.0 hay là 4.0 thôi, nên là một phần thì GPA của mình nó sẽ không có được cao lắm. Nếu như mà mình có thể có chấm lẻ sẽ có tips, có điểm cao. Mình nghĩ là đọc kỹ giáo trình. Bình thường một cái môn nào đó thì mình sẽ có cái giáo trình tiếng Anh, và đằng sau cái sách sẽ có phần Q&A hay là chọn đáp án, những cái câu hỏi để luyện tập á, thì mình đọc kỹ cái giáo trình, mình làm những bài tập trong đó thì có thể là mình sẽ được điểm cao hơn. Khi mà mình thi á, mình sẽ không biết được đề thi của năm trước. Tuy nhiên là bằng một cách nào đó thì nếu như bạn có nhiều mối quan hệ thì bạn đâu đó có thể là bạn sẽ biết được phần nào tham khảo cái đề thi năm trước, hoặc là mình sẽ xin review từ các anh chị và thầy cô về môn học này. Thì dựa trên những cái thông tin đó thì mọi người cũng có thể sẽ đạt được cái điểm cao hơn. Mình cũng biết là A thì quy đổi ra 4.0, B thì 3.0, và tại vì như vậy nên là mình có thể xác định được là mình cần bao nhiêu A, mình cần bao nhiêu B, mình cần bao nhiêu C. Từ đó thì mình cố gắng để mình đạt được cái mức đó để mà đạt được cái mục tiêu về điểm số. Về sinh viên thì sinh viên ngoại thương là quá nổi tiếng về giỏi rồi. Mọi người cũng hay đồn là sinh viên ngoại thương thì vừa giỏi vừa xinh. Cái này mình thấy tùy. Mình cảm thấy là mọi người sáng sủa, và hầu hết những người mình tiếp xúc thì mọi người khá là thân thiện. Không phải là tất cả nha, nhưng mà hầu hết thì mọi người khá là tốt và tử tế. Và sinh viên ngoại thương thì rất là năng động, tức là ngoài việc học là tất nhiên rồi thì mọi người rất là giỏi. Mọi người giỏi nhảy, mọi người giỏi hát. Cái trong lớp mình còn có một bạn bây giờ là đang theo đuổi con đường ca sĩ chuyên nghiệp hát. Mọi người nhảy, mọi người đàn piano và được những giải thưởng rất cao. Mọi người là những founder của những cái tổ chức từ hồi cấp 3, tức là những thứ mà mình cảm thấy mình phải cần 4 năm đại học để tích lũy thì các bạn sinh viên ở trường đã có được khi mà các bạn vừa bước chân vào trường rồi. Thời điểm đầu thì mình cảm thấy cái áp lực đồng trang lứa nó rất là lớn, kiểu như mình thực sự là nhỏ xíu, mình
quá là ngu ngốc ở trong cái môi trường này á. Nhưng mà từ từ thì kiểu cái là áp lực quá, cái thôi kiểu thôi mệt quá, không hiểu áp lực nữa. Ở lớp 1 tới lớp 12 đi thì mình chỉ cố gắng để học và mình được cái điểm cao thôi. Còn lên đại học rồi á, mình không còn cái điểm neo, mình không biết bám vào đâu để cố gắng. Kiểu lúc học thì thấy mọi người làm hoạt động thì cũng FOMO, xong lúc mọi người làm học hành này kia thì cũng FOMO, kiểu như vậy. Mình không biết là phải bám theo cái mục tiêu nào, thì mình thấy đó là cái khó khăn nhất ở thời điểm mà mình bước lên đại học. Mình không biết là nên tập trung vào đi học hay là câu lạc bộ hay là đi làm, kiểu cái gì cũng muốn mà tất nhiên mình không thể làm tất cả mọi thứ. Có, nhưng mà có thể làm, nhưng mà nó sẽ không thực sự đạt cái đỉnh cao như là mình tập trung duy nhất vào một hoặc là hai mảng thôi á. Về mức lương của ngành này và là sinh viên trường đại học ngoại thương đi, thì mọi người thường đồn là sinh viên trường đại học ngoại thương là phải có mức lương 1.000 đô. Thì cái này là có thiệt, nhưng mà nó không đúng với mình, nhất là thời điểm mới ra trường. Và kiểu mình thậm chí là mình còn gặp rất là nhiều khó khăn và trở ngại khi mà mình tìm việc. Thì mình cũng có chia sẻ trong cái video vỡ mộng, chia sẻ một phần đó, không phải là toàn bộ, nhưng mà thực sự là mình thấy mình cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Những người bạn của mình thì cũng có người sẽ thuận lợi hơn, có người thì không. Nghĩ không chỉ là sinh viên của trường đại học ngoại thương mà những trường khác cũng sẽ có trường hợp này trường hợp kia. Tuy nhiên là mình là cử nhân của trường đại học ngoại thương thì với những chương trình tuyển dụng lớn, phần lớn sẽ dễ dàng mình qua được cái vòng CV ban đầu, tại vì một phần là danh tiếng trường cũng tốt. Khi mà mình đi phỏng vấn thì không phải là ai cũng biết về trường này. Những người biết thì họ cũng sẽ đánh giá cao mình, nhưng mà có những người không biết thì đây cũng chỉ một cái trường đại học bình thường thôi, cũng không có gì đặc biệt cả. Cuối cùng là câu hỏi là liệu có thấy đáng hay không. Thật lòng thì chắc 100 lần là mình cảm thấy không thấy đáng. Nhiều khi mình thấy bị vô nghĩa. Mình cố gắng học thật giỏi, điểm thật cao để mình vào cái môi trường này. Sau đó tới lúc mình tìm việc mình cũng gặp rất là nhiều khó khăn nè, rồi mình gặp rất là nhiều trở ngại. Rồi nhiều khi mình cũng tự hỏi là sao không học một cái ngành về kỹ thuật gì đó đi, có thể là tìm việc nó sẽ dễ hơn, rõ ràng mặt chuyên môn hơn. Còn bây giờ thì kiểu mọi thứ cứ mông lung. Nhưng mà sao nhỉ, đã chọn rồi thì cố gắng làm cái quyết định của mình đúng thôi. Và bây giờ thì mọi thứ nó cũng ổn hơn với mình một xíu rồi. Mình vẫn cảm thấy là cái chặng đường ở ngoại thương cho mình rất là nhiều thứ, cho mình về kiến thức nè, cho mình về trải nghiệm rất là nhiều, cơ hội để gặp gỡ những người giỏi và dẫn dắt đồng hành cùng mình. Thì mình thật sự rất là biết ơn cái quá trình ở đây. Và nếu mà chọn lại thì chắc chắn mình vẫn sẽ chọn vậy thôi, vẫn sẽ chọn ngoại thương, vẫn sẽ vấp ngã, vẫn sẽ như vậy. Và đó là cái review của mình về ngành và về trường. Và tất nhiên đây chỉ là trải nghiệm cá nhân của mình, mong là cái chia sẻ này nó sẽ có ích với những bạn có mong muốn học về ngành quản trị kinh doanh cũng như là học ở trường đại học ngoại thương ở thành phố Hồ Chí Minh. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Không biết là mọi người muốn review thêm về trường nào thì mình sẽ cố gắng liên hệ bạn bè ở trường đó để có thể biết đâu review thêm cho mọi người. Bye.